Kính thưa họ nhà trai, kính thưa họ nhà gái, tôi là Ngọc Tuyết, là mẹ của cô dâu. Lời đầu tiên xin gửi lời chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Welcome everyone to Dana Travis's wedding. This is Malfoy, the mother of the bride. She would especially like to welcome the parents of Travis. Okay, hôm nay là ngày vu huy của con gái chúng tôi, tức là cô dâu xinh đẹp Diana Nguyễn. Thật kiên cường. Chú rể đẹp trai, Travis Seaman. Yeah. Today is a joyous day for our family. The beautiful bride Diana Nguyễn and the handsome groom Travis Seaman. Chúng tôi rất lấy làm vinh dự hôm nay có sự hiện diện của mục sư Thịnh Như của Hội Thánh Bà Hạ Tinh Lành. Cảm ơn sự hiện diện của các quý vị, sự hiện diện của các vị quan khách quý mến, cùng sự hiện diện của hai viên quan họ. Thank you. Gia đình chúng tôi rất lấy làm cảm kích trước tình thương bất thương của tất cả quý vị có mặt ở đây, đã không ngại đường xa xa xôi, không ngại thời tiết nóng bức đến đây để chúc phúc cho cô dâu và chú rể đã nhà và gia đình. Tôi không biết nói gì hơn là xin thay mặt gia đình một lần nữa xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến toàn thể quý vị. Trong ngày hôm lễ hôm nay không thể tránh được sự tiếp đón chưa được chu đáo. Tôi xin thay mặt gia đình xin mong quý vị hãy thật tình tha thứ và hết sức thông cảm và bỏ qua cho cái việc không có được chu đáo đó. Just clap your hand, please. Tỏ lòng của đứa con hiếu thảo với cha mẹ và người trên, tất cả các họ hàng thân mến cũng như tất cả quý vị có mặt ở đây. Con dù lớn vẫn là con của mẹ, đi suốt cuộc đời mẹ vẫn giữ mãi bên con. Ai còn mẹ sinh ra đừng làm mẹ khóc, vì mẹ mất rồi con khóc với ai đây? Ai còn cha xin đừng làm cha buồn, vì cha đi rồi con biết tìm cha ở nơi đâu, đúng không quý vị? Thank you. Qua nền tảng rồi qua khát vọng, chứ mẹ mất rồi buông thở có tìm lại được đâu. About your mom and dad, that I'm not going to translate. Okay.
bây giờ tiệc trà thì là để bà tỏ lòng hiếu với cha mẹ, với bà con cô bác. Thì hôm nay mẹ có chút quà để tặng cho con gái. Anh mời anh. Mời anh lên. Để tặng cho con gái và con. Đây niềm vui hồi ngày cưới. Trong thân thay, trong buồn cười. Tôi ơi.